Chào bạn, có một khán giả nêu ra một vấn đề là tại sao Trung Quốc hiện nay lớn thế nhưng không thể cho ra một tác phẩm văn học và kịch bản phim có chất lượng? Tuy nhiên, Trung Quốc hiện nay chắc có sản xuất một số tác phẩm văn học và kịch bản phim có chất lượng, chỉ là không bằng với nhiều quốc gia khác, ví dụ Nhật Bản và Hàn Quốc, đó là không cân xứng với kích thước của nó. Mình tin rằng đa số người Trung Quốc đều sẽ trả lời rằng đó là vì Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt và quá phục vụ cho khẩu vị số đông, cho nên tác phẩm Trung Quốc thiếu sức sáng tạo và có xu hướng dung tục. Theo phong cách tóm tắt nhanh, mình đã giải đáp xong rồi, video có thể kết thúc rồi. Nhưng phong cách của mình là tóm tắt sâu, không phải là tóm tắt nhanh. Đó cũng là vì sao các bạn hội viên sẽ bỏ tiền vô để coi một video có 25 phút. Trong video hôm nay, mình muốn nêu ra một vấn đề vĩ mô hơn. Tại sao văn hóa Trung Quốc thiếu sức sáng tạo? Nếu bạn từng có quay video hồi trước của mình thì chắc là ngay lập tức sẽ nghĩ đến văn hóa khoa cử của Trung Quốc. Tuy nhiên, đó là một yếu tố rất quan trọng mà làm văn hóa Trung Quốc thiếu sức sáng tạo. Nhưng mình đã từng có nói về văn hóa khoa cử trong một video khác rồi, và bây giờ mình muốn nói một cách chuyên sâu hơn. Có lẽ đối với một số khán giả sẽ thấy có nhiều nội dung đã được lặp lại trong nhiều video hồi trước rồi, có lẽ sẽ thấy chán. Nếu vậy thì mình chỉ có thể xin bạn thông cảm và bỏ qua. Cảm ơn. Ngày 1 đến 2 tháng 6 vào năm nay, ông Tập Cận Bình đi tham quan Bảo tàng phiên bản quốc gia Trung Quốc và Học viện Lịch sử Trung Quốc và tham dự hội nghị chuyên đề về kế thừa và phát triển văn hóa. Trong hành trình, ông Tập Cận Bình có than thở rằng tổ tiên của chúng ta khi khoa học bắt đầu phát triển là đứng đầu thế giới. Trong hàng ngàn năm qua, Trung Hoa dân tộc không có bị gián đoạn, văn hóa Trung Quốc không có bị gián đoạn, nhưng có một số sự gián đoạn trong toán học, vật lý và hóa học bị vượt qua. Tuy nhiên, đối với những người hiểu biết tình hình Trung Quốc vào bây giờ, họ sẽ không ngạc nhiên với câu than thở của ông Tập Cận Bình. Mình chỉ là lấy đó làm ví dụ để giải thích một hiện tượng kỳ lạ của văn hóa Trung Hoa thôi. Đó là atavism, tiếng Trung gọi là hiện tượng phản tổ. Nhưng hình như tiếng Việt là trực tiếp gọi atavism, không có đặc biệt phiên dịch. Mình phải tôn trọng tiếng Việt, cho nên xin để mình cũng gọi nó là atavism. Theo tài liệu tiếng Việt mà mình có thể tìm thấy, atavism là sự xuất hiện lại tổng hợp của các đặc điểm của tổ tiên trong một cá nhân. Nói chung, các sinh vật trải qua quá trình tiến hóa theo thời gian và chúng mất đi các đặc điểm của tổ tiên. Một số đặc điểm của tổ tiên đã bị mất đi trong quá trình tiến hóa qua nhiều thế hệ, có thể tổng hợp xuất hiện trở lại ở sinh vật. Mình tin rằng nếu Mao Zedong và Đặng Tiểu Bình vẫn tồn tại, hai ông này nghe thấy ông Tập Cận Bình than thở rằng khoa học của Trung Hoa dân tộc vốn là rất tiến bộ nhưng sau đó có bị gián đoạn cho nên bị vượt qua, thì hai ông này chắc chắn sẽ cảm thấy rất ngạc nhiên với câu than thở của ông Tập Cận Bình. Tại vì đó là ý tưởng của Quốc dân Đảng trong những năm 1960, không phải là ý tưởng vốn có của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong thế hệ của Mao Zedong và Đặng Tiểu Bình, sứ mệnh của Đảng Cộng sản Trung Quốc chính là kết thúc sự chuyển giao của văn hóa Trung Hoa. Tại vì họ thấy văn hóa Trung Hoa quá hủ lậu, họ cũng không tin khoa học Trung Quốc từng có đứng đầu thế giới. Họ là hoàn toàn phủ định tất cả thành tựu của văn hóa Trung Hoa. Đó chính là không khí ý tưởng trong đại cách mạng văn hóa. Và sở dĩ Quốc dân Đảng nhấn mạnh thành tựu của văn hóa Trung Hoa, đó chính là vì họ nhìn thấy đại cách mạng văn hóa, cho nên họ đặc biệt triển khai một vận động là phong trào phụ hưng văn hóa Trung Hoa vào những năm 1960. Nhưng thật ra đó cũng không phải là ý tưởng nguyên bản của Quốc dân Đảng. Ý tưởng nguyên bản của Quốc dân Đảng là ý tưởng cách mạng của Tôn Trung Sơn. Tôn Trung Sơn kêu gọi rằng người Hán nên đuổi ra người Mãn để khôi phục Trung Hoa. Thế người Mãn thống trị người Hán đã là một chuyện gián đoạn văn hóa Trung Hoa rồi. Sự nhấn mạnh tính liên tục của Trung Hoa dân tộc, đó thật ra là bắt nguồn từ ý tưởng của Lân Khải Siêu. Giống với Tôn Trung Sơn, Lân Khải Siêu cũng là một người Quảng Đông, nhưng ông ấy không có ủng hộ cuộc cách mạng của Tôn Trung Sơn. Ông ấy là ủng hộ duy trì đế chế nhà Thanh, tại vì nhà Thanh cũng là đại diện văn hóa Trung Hoa. Ông ấy chỉ kêu gọi rằng nhà Thanh nên triệu tập quốc hội, cho nên khi đó những người cách mạng thấy Lân Khải Siêu là người phản động. Thế bây giờ các bạn có nhìn thấy một hiện tượng kỳ lạ chưa? Đối với Tôn Trung Sơn, Lân Khải Siêu là một người không tiến bộ, tại vì Lân Khải Siêu không ủng hộ cách mạng, phải có cách mạng mới có tiến bộ. Nhưng vào những năm 1960, Quốc dân Đảng chuyển sang nhấn mạnh sự vĩ đại của văn hóa Trung Hoa và lý thuyết của họ là lấy từ Lân Khải Siêu.
如期班斗冷开修被归了空读颠簸。mà chính là vì quốc dân党英明是vĩ đại của văn hóa Trung Hoa, cho nên Đảng Cộng sản Trung Quốc vào những năm 1960 thấy họ mang tính phản động, tức là không đủ tính cách mạng, không đủ tiến bộ. Nhưng mà trải qua 60 năm, Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng là học theo quốc dân党, chuyển sang英明是vĩ đại của văn hóa Trung Hoa, không có kiên trì tính cách mạng tiến bộ của bản thân mình rồi.